Cháu về rồi à? Thế vào nhà đi nha bác. Bố đang làm gì vậy ạ? Dạ. Hôm bố làm cái lan hôm nay bố tranh thủ bố đang lấy cái xào để mình dùng. Bố vừa làm ở đây vừa để ý cháu Nguyên giúp con ra vườn con làm cỏ ngô một chút ạ. Nguyên ở đây chơi với ông nhá.
mà. Đúng ra à? Thế để hôm khác con vào rừng con chặt cung tre cho bố ạ. Cái tay đã. Cháu chơi ngoan quá nhỉ. Bố ơi, bố ở nhà để ý Nguyên nhá. Con tranh thủ đi thu hoạch tí đây ạ. Thế con cứ ngồi nghỉ đi, một lát đi. Thôi con đi luôn, cả lát nữa trời lại nắng ạ. Được. Thế cháu đi học có ngoan không? Có à, Thế à? Thế cháu có được nghỉ ở mời không? có à. Thế cháu học giỏi đấy. Vậy thì ông làm cho ông Nguyên một cái xích đu để cho cháu ngồi chơi nhá. Vâng à. Nguyên ở nhà với ông ngoan nhá. Vâng à. Mẹ đi thu hoạch đây. Con chào bố ạ. Thôi đi. Ông ngồi đấy nhá, để ông đi lấy gỗ. Mình sẽ tận dụng cái số gỗ này, mình làm cái xích đu cho cháu nó chơi. Cả đống được cái này, mình làm cái ghế ngồi, cái đu cho cháu là được. Còn cái đống này toàn gỗ nó mộc hết, mình kiếm cái chân khác cả.
chai quá. Có một gốc nhỏ như vậy mà mình cũng bắt được 5 con rồi. Càng ở phần ria bờ, cái chai càng cắm nhiều. sắp rồi, hoàn thành được cái xích đu để cháu nó chơi.
xong cho cháu vào đây. Ra đây ngồi đây đây. Hai ông cháu. Thích không? Ôi, vui quá. Cứ bây giờ cháu sẽ được ra đây cháu ngồi chơi nhá. Nga. Ông ơi, mẹ cháu về rồi kìa. Mẹ cháu về rồi đấy. Nhân về rồi con. Vâng ạ. Bố làm được cái xích đu này rồi ạ? Bố làm xong rồi. Nhìn đẹp quá bố ạ. Hai ông cháu đang ngồi đây. Bên ngồi xích đu có thích không con? Có à. Hôm nay con đi thu hoạch thì có bán được hàng không? Hôm nay con lại ra suối để bắt trai tiếp bố ạ. Nhưng mà con cũng chỉ bắt được ít thôi. Con định mang về nhà ăn, nhưng mà dọc đường gặp người mua nên là con cũng bán hết rồi ạ. Vậy thế là tốt rồi. Vâng. Thôi đấy con cứ đi nghỉ ngơi đi, bố đi thu cất cái măng này đi đã. Vâng. Cháu cũng ngồi đấy nhá. Thì hôm nay nhà mình lại ăn tạm nồi cá kho bố nhé. Ôi, ở đây nó sẽ từ với con chết và mẹ ạ. Để mẹ cất gùi đã con ạ. Măng này nó khô rồi. Thì cất đi. Xong thì mình cũng phải chuyển cái dàn này đi chỗ khác để mà lấy chỗ cho bé Nguyên nó chơi. Ngồi cái xích đu này thích quá bố ạ. Nhưng mà con thấy cái giá phơi này để ở đây nó cũng vướng bố ạ. Bố cũng đang có ý định là chuyển đi đấy mà. Vâng. Nguyên ơi, con đi vào trong nhà chơi đi. Để mẹ dọn dẹp như ông ở chỗ này cho nó sạch sẽ gọn gàng. Thôi nhiều măng như vậy mà bây giờ nó khô nó cũng còn ít còn ạ. Vâng. Khi nào mình ăn mình lại ngâm và nấu lại, nó lại nở ra to mà bố. Nhìn cái xích đu bố làm này mình cũng thích thật. Mỗi lần đi làm về mệt mỏi, ngồi ở đây nghỉ cũng được. Mình cũng rất chắc chắn. Con nhặt xong chưa? Con nhặt gần xong rồi bố ạ. Xong rồi bố con mình chuyển những cái giá phơi này. Đổ được lên con. Được không bố? Lay gốc lấy chân. Bố con mình cứ chảy ra chỗ kia con. Vâng. Chảy ra ngoài đồng vườn ngoài kia con. Để lấy chỗ cây kia nhé bố nhé. Ông làm tôi thích quá.
phải đi học rồi. Với ra đây ngồi chơi đi con. Mẹ ơi, con mẹ ạ. Con cứ ở đấy chơi đi nhá. Vâng ạ. Ngu rồi. Đi đâu đây? Đi nổi, thì mũi trên đó. Vâng. Tô. Đỏ. Cô. Có. Cố. Cô vẫn đọc rất tốt. Đi. Bộ. Bố.
Không cho mình ăn xong thì nghỉ ngơi một lát xong rồi tắm cho nó mát nhé. Vâng ạ. 4 cơm. Đi con Nguyên. Vâng. Ăn đi. Ăn đi Nguyên đâu? Vâng ạ. Mẹ rửa thịt xem. Con vừa ăn vừa thổi đi nhé. Vâng ạ. Nếu hết thịt bảo mẹ lại lấy nữa cho. Còn không phải nóng. Cùng 4 cơm. Ăn. Con trai ăn cơm nhé. Vâng ạ. Hôm qua anh Sung có gọi điện cho con rồi đấy bố ạ. Anh em mượn điện thoại của anh đội trưởng, nói là cũng sắp được về thăm gia đình rồi ạ. Thế cũng được ạ. Vâng, Không về phép là vui đấy. vâng, con cũng cảm thấy như vậy ạ. Con đã nói cho chúng biết là bố về đây ở với con chưa? Con vẫn chưa nói cho anh ấy biết đâu bố ạ. Lần này về Trung về phép thì bố sẽ nói hết cái chuyện của bố cho Trung nghe. Mà liệu Trung có để cho bố ở đây với con không nhỉ? Chắc là anh Sung cũng đồng ý thôi bố ạ. Bởi vì trước khi đi anh Sung cũng có nói chuyện của bố cho con biết mà. Vậy à? Vâng ạ.